Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh tét nhân chuối nha. Nhắc đến bánh tét thì các bạn liền nghĩ ngay đến các ngày đám giỗ nè, hoặc là mình ăn Tết. Thì hôm nay mình chia sẻ cái cách gói này cho các bạn đón Tết, ăn 2-3 ngày vẫn ngon luôn ha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị chuối chín. Chuối mình dùng là chuối xiêm lá đen. Chuối càng chín mùi thì cái độ mật ngọt càng nhiều, mình làm lên nó đỏ và nó ngọt ngon nữa. Lột phần vỏ mình dùng ở đây nải chuối. Lột xong thì mình chẻ đôi phân nửa, còn phân nửa thì mình để nguyên trái. Mình ướp vào trong này muỗng cà phê muối, 3 muỗng canh đường, 2 muỗng canh rượu trắng. Xóc đều lên ha, cho chuối và đường nó ngấm đều với nhau. Xong rồi cái mình đậy kín lại. Mình sẽ để vào trong ngăn mát tủ lạnh á. Mình ướp chuối này trong vòng qua 1 đêm để cho chuối có màu đẹp. Đây là phần nếp mình đã ngâm từ hôm qua nè, 1 đêm rồi đó. 1 kg nếp mình dùng là nếp sáp. Các bạn vo rửa sạch cái mình ngâm 1 đêm để cho nếp nó mềm thì mình gói bánh nó mới nhanh. Còn ít nhất thì các bạn cũng phải ngâm 5 tiếng nha. Tiếp theo mình dùng ở đây là 400ml nước cốt dừa với 1 kg nếp đã ngâm mềm, 1 muỗng canh muối, từ 50 cho đến 100g đường tùy ý và 100g đậu đen. Nấu với baking soda đó hay là muối nở cho nó nhanh mềm nha. Phần nếp mình đã rút sạch xong để cho nó ráo nước. Bây giờ cho hết 400ml nước cốt dừa vô, muối nè. Rồi mình xào sơ cái cho nước cốt này nó sôi bùng lên. Nước cốt đã sôi nè, bây giờ các bạn lấy hết phần nếp mình cho vô. Thì nếp này mình phải để ráo nước mình mới cho vào xào nha. Nếu còn nước thì sợ nó bị nhão. Tại vì cái lượng này là mình làm chính xác luôn rồi đó. Xào đều với lửa trung bình để cho nước cốt dừa nó rút hết vô trong nếp. Đây là cái bước rút ngắn thời gian nấu. Rồi mình cho đậu đen đã chín mềm vô. Đậu đen này thì mình cũng ngâm 1 đêm, xong rồi cái mình nấu lên cho nó chín mềm. Thì trong lúc ngâm mình cho vào muỗng cà phê baking soda để giúp cho đậu nó nhanh mềm. Thì mình nấu sâu chút xíu là nó mềm à. Xào sơ cho đậu đều với nếp rồi mình hãy cho đường vô sau. Thì cho đường vô sau vậy hạt nếp của mình nó không có bị sượng. Đảo đều nữa cái nữa là được rồi. Đây là phần chuối nè, mình để tủ lạnh 1 đêm rồi đó, bây giờ nó ra nước vậy nè. Bây giờ bắt đầu đi gói bánh ha. Và mình chuẩn bị ở đây là 4 cái miếng lá nhỏ xíu vậy nè, để mình bịt cái đầu của cái đòn bánh. Tiếp theo là 1 miếng lá nhỏ bên trong, hơn 1 gang tay. 2 lá áo ở bên ngoài gần 2 gang tay nha. Một cái bánh thì gồm 3 miếng lá. Mình sẽ chéo cái đầu nó lại vậy nè. Rồi các bạn lấy cái miếng lá bên trong lót lên. Lá này là mình lót ở bên trong, chính giữa. Bây giờ mình sẽ múc nếp cho vào để gói. Một đòn bánh thì mình gói khoảng 1 chén nếp á. Cho vô xong các bạn dàn mỏng ra cho nó hơi lớn lớn ra vậy nè, để mình sắp chuối vô. Chuối thì mình sẽ cho vào trong này từ 3 trái đến 3 trái rưỡi nha, tùy theo mình thích ăn chuối nhiều. Ở đây mình thích chuối nhiều cho nên là mình sẽ cho 3 trái rưỡi luôn. Lót thêm nửa trái ở giữa nữa. Lấy cái nước đường này nè, các bạn tưới đều lên để cho cái bánh nó ngon. Rồi bây giờ mình sẽ úp hai bên cái mép lá vô nè. Nếp mà mình xào nước cốt dừa trước vậy thì nếp nó dẻo, mình gói nó không có sợ bị rơi ra, nó không có bị rớt ra tùm lum á. Rồi bây giờ sẽ cuộn nó lại. Cố định trước bằng cái cọng thun đi để cho nó dính lại. Rồi bây giờ mình ghép cái đầu lá, úp nó vô ha. Gấp nó vô thì các bạn đè cho nó sát tay vô. Có dư thì mình cắt bớt cho nó gọn. Rồi bịch cái đầu nữa nè. Mỗi một đầu vậy là 2 miếng. Cũng buộc cọng thun trước đi, gần chút nữa mình sẽ lấy dây mình buộc sau để cho nó cố định. Mình dùng dây ni lông, các bạn dùng dây lạc cũng được nữa. Mình hãy vòng cái cọng dây qua buộc lại. Gị vô cho nó chặt tay luôn nha, tại vì bánh này mình nấu
Còn nếu các bạn hấp á, thì mình buộc sơ cũng được. Nhưng mà quan trọng là nó phải siết tay á, thì bánh nó mới giã ngon. Bây giờ mình sẽ luồn qua vậy nè, kéo cọng dây qua, rồi các bạn siết nó lại, siết cho nó hơi chặt một chút nha, đặng cái bánh của mình nấu ra nó dẻ mà hạt nếp nó nở đều ngon. Cuối cùng là mình sẽ buộc chéo lại cho nó cố định cái cọng dây này, rồi mình chừa cọng dây chút xíu nữa để mình buộc hai đòn bánh lại với nhau, cho vào nấu dễ gấp ra. Vậy là xong rồi nè. Đòn bánh tét các bạn cũng làm tương tự giống vậy. Mình gói xong rồi, tổng cộng thì mình gói được 6 đòn bánh với 1 kg nếp, thì đòn bánh cũng lớn vừa chứ không có lớn quá. Và mình cho chuối hơi nhiều, còn nếu các bạn thích ăn chuối ít thì khoảng 3 trái chuối cho một đòn bánh là nó vừa luôn á. Sử dụng vô mình lót ở bên dưới ha, nước phải sôi thì thả bánh vô, mình thả vô hết rồi cái mình đè xuống cho nó đừng có nổi lên á. Rồi bây giờ sẽ đậy nắp lại, mình nấu với lửa trung bình thôi, và mình nấu 1 tiếng rưỡi. Sau 1 tiếng rưỡi thì mình tắt bếp rồi cái mình đậy nắp giữ ấm thêm 2 tiếng nữa, thì các bạn hãy lấy bánh ra để cho cái nước ở trong nồi nó còn ấm á, giúp cho hạt nếp của mình nó nở thêm và chuối nó cũng lên màu đẹp nữa. Bây giờ sẽ lấy bánh ra nha, rồi cái rửa nó lại cho nó sạch. Những cái đòn bánh nó nở căng nè, nhìn rất là đẹp luôn á. Mình nấu 1 tiếng rưỡi đồng hồ thôi à, không có cần nấu lâu đâu. Rửa sạch xong rồi cái mình để ở đây cho nó nguội hẳn, thì mình hãy cắt bánh ra thì bánh nó mới ngon. Bánh hôm qua mình nấu xong để buổi tối xong rồi cái mình để yên vậy. Bánh của mình bây giờ rất là ngon rồi đó. Chỉ 1 tiếng rưỡi thôi mà các bạn thấy hạt nếp nó nở nè, nó nở đều, nhìn giống như là bánh tét mà mình nấu 10 tiếng á. Nhìn ngon quá ha, y như bánh tét truyền thống luôn. Chuối cũng đỏ ao luôn nè, chuối và nếp cũng đều nhau, không có nhìn thấy chuối quá nhiều. Nếp thì dẻo mềm, nở đều, không bị sượng, không bị nín và cũng không bị nhão nữa. Nhìn đòn bánh rất là hấp dẫn luôn á, giống như là mình gói bằng nếp sống vậy đó. Mà làm cái kiểu nếp xào này thì thời gian rất là ngắn luôn. Ngon lắm các bạn, thơm mùi chuối. Chuối thì mình dùng cái chuối chín mùi thì nó mới ngon nha, nó có cái mật ngọt tự nhiên á, thì mình nấu lên nó lên màu đẹp nữa. Còn nếu mà hấp thì các bạn hấp 2 tiếng cũng được. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tét chuối này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.